Tựa như chốn thiên đường nơi hạ giới, Cát Bà có vẻ đẹp hoang sơ, quyến rũ, làm say đắm lòng người. Những bãi biển xanh thăm thẳm, được ôm ấp bởi những dãy núi đá vôi hàng trăm triệu năm. Cát Bà có những bãi cát trắng trải dài miên man, những hang động bí ẩn, kỳ vĩ và cánh rừng nguyên sinh rộng lớn với hệ sinh thái động thực vật đa dạng. Vậy bạn nghĩ sao về chuyến du lịch Cát Bà 2 ngày 1 đêm? Hãy để Driving 4K gợi ý cho bạn hành trình khám phá Cát Bà trong 2 ngày 1 đêm nhé. Cát Bà là điểm thu hút khách du lịch tại Hải Phòng, thật khó khi cưỡng lại nét hấp dẫn của hòn đảo này. Nằm gần quần thể Vịnh Hạ Long, cụ thể thì quần đảo Cát Bà nằm ở phía nam của Vịnh Hạ Long, do đó, nơi này cũng thừa hưởng những nét đẹp độc đáo mà chỉ ở khu vực Hạ Long mới có. Quần đảo Cát Bà gồm 367 đảo lớn nhỏ. Đảo Cát Bà cách trung tâm thành phố Hải Phòng khoảng 40 km và cách thủ đô Hà Nội khoảng 160 km. Do đó, để đi du lịch Cát Bà 2 ngày 1 đêm, thì bạn nên chuẩn bị trước, để chuyến đi của mình thêm thuận lợi, dễ dàng nhất nhé. Và sau đây là những kinh nghiệm du lịch Cát Bà mà Driving 4K muốn chia sẻ tới các bạn trong chuyến du lịch lần này. Điều đầu tiên chúng ta cần quan tâm, có lẽ là nên đi du lịch Cát Bà vào thời gian nào. Đến Cát Bà, ngoài tắm biển thì du khách có thể tham quan vườn quốc gia, với các loại động thực vật phong phú. Vì thế, thời điểm đẹp nhất để đi du lịch Cát Bà là mùa hè, trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 8. Đây là lúc tiết trời trong xanh, gió nhẹ, rất thích hợp cho những chuyến du lịch biển cùng bạn bè và gia đình. Đi Cát Bà vào thời gian này, bạn sẽ được trải nghiệm nhiều hoạt động vui chơi với biển cả, để xua tan đi cái nắng chói gắt của mùa hè. Từ tháng 9 đến tháng 11, khí hậu Cát Bà tương đối mát mẻ nhưng hay có mưa và bão, nên nếu muốn đi Cát Bà vào thời điểm này, bạn nên xem dự báo thời tiết trước, để chuẩn bị cho một chuyến du lịch trọn vẹn. Gợi ý lịch trình du lịch Cát Bà 2 ngày 1 đêm chi tiết. Ngày thứ nhất, Hà Nội, Hải Phòng, Cát Bà. 6 giờ, đi tàu hỏa Hà Nội Hải Phòng. Có rất nhiều phương tiện du khách có thể lựa chọn để di chuyển từ Hà Nội tới Hải Phòng. Nhưng loại phương tiện đem lại nhiều trải nghiệm thú vị nhất chính là tàu hỏa. Chỉ với giá khoảng 110.000 đồng mỗi lượt, các bạn có thể nhanh chóng tới với thành phố Hoa Phượng Đỏ. Các bạn hãy đặt vé trước 2 tới 3 ngày để có thể lựa chọn ghế ngồi ưng ý và gần nhau nhé. Tàu sẽ lăn bánh xuất phát tại ga Hà Nội lúc 6 giờ sáng hàng ngày và tới ga Hải Phòng lúc 8 giờ 30. Ngay tại sân ga Hải Phòng sẽ có dịch vụ cho thuê xe máy với giá rất hợp lý. Với chi phí từ 80.000 tới 120.000 đồng một ngày là chúng ta đã có thể thuê cho mình một chiếc xe máy để thỏa thích vi vu suốt cuộc hành trình rồi. Do quãng đường từ ga Hải Phòng tới trung tâm đảo Cát Bà khá xa, nên trước khi xuất phát các bạn có thể ăn sáng tại trung tâm thành phố Hải Phòng nhé. Lựa chọn thứ hai chính là đi xe limousine Hà Nội Hải Phòng với giá 250.000 đồng một lượt. Khi đã đến thành phố Hải Phòng sau tầm 1 tiếng rưỡi đi xe, bạn có thể đi taxi hoặc thuê xe máy, di chuyển quãng đường gần 30 km đến bến phà Đồng Bài để sang đảo Cát Bà. Giá vé đi phà sang Cát Bà là 12.000 đồng một khách mỗi lượt. Xe máy thu phí 45.000 đồng một xe, xe ô tô dưới 9 chỗ thu phí 190.000 đồng một xe. Nếu đi taxi hoặc xe ô tô của gia đình, nhưng không muốn đem phương tiện cá nhân lên trên đảo Cát Bà, các bạn hoàn toàn có thể chọn đi cáp treo để tránh tình trạng tắc phà. Hiện nay cáp treo Cát Bà đang được khuyến mãi, chỉ còn 50.000 đồng một lượt, cho hành trình khoảng 10 phút. Khi sang tới đảo, ngay tại ga cáp treo sẽ có các dịch vụ xe buýt, đưa du khách tới trung tâm du lịch Cát Bà, với chi phí khoảng 50.000 đồng một khách. 11 giờ, trải nghiệm cung đường đèo ven biển đẹp nhất miền Bắc. Sau khi qua phà để tới với đảo Cát Bà, điều đầu tiên đón tiếp du khách chính là sự ngỡ ngàng trước cảnh đẹp hùng vĩ của cung đường đèo ven đảo Cát Bà. Đường ven biển ở đảo Cát Bà dài khoảng 25 km và mới được xây dựng. Cung đường với một bên là biển xanh, một bên là núi rừng, được dân du lịch đặt tên là con đường ven biển đẹp nhất miền Bắc. Con đường được rải nhựa mới tinh uốn lượn quanh chân núi, tạo nên nhiều khúc cua như ở Tây Bắc, nhưng lại mềm mại và dễ đi hơn rất nhiều. Đặc biệt, vào thời gian này, nhiều loại hoa rừng nở rực rỡ tỏa hương thơm ngát. Những thảm hoa trải từ trên núi xuống đường chính là những điểm check-in tuyệt vời không thể bỏ qua. Trong khi đó, đường xuyên đảo Cát Bà là con đường truyền thống vốn có từ lâu, với chiều dài tương tự đường ven biển. Con đường xuyên núi xuyên rừng mang lại cho du khách cảm giác thanh bình, gần gũi với thiên nhiên. Khách nước ngoài thường đạp xe và đi bộ ở cung đường này.
Đây quả thực là một trải nghiệm khó có nơi nào có thể đem lại được. Vào khoảng thời gian từ đầu tháng 11 đến cuối tháng 12, Đường Xuyên đào bạt ngàn cỏ lau. Còn vào tháng 3, cỏ lau chỉ lác đác nhưng hoa vải thì nở rộ và tỏa hương thơm man mát. Tuy nhiên, vẻ đẹp của Đường Xuyên đào Cát Bà uyển chuyển, mềm mại như lụa và dễ đi hơn nhiều. Với các tín đồ thích xê dịch thì đây được xem là một điểm đến trong mơ để mang lại những tấm hình nên thơ. Đường Xuyên đào Cát Bà khai mở nhiều giác quan để giúp nhân sinh quan của mọi du khách trở nên đồng điệu, giữa hương và sắc, giữa rừng và biển, giữa con người và thiên nhiên. Với những vẻ đẹp độc đáo, khác biệt của tuyến đường xuyên đảo Cát Bà, mọi du khách đều vô cùng hào hứng và mong muốn khám phá nhiều hơn các góc cảnh đặc trưng nơi đây. Hãy một lần đi qua để ngất ngây trước biển trời mây núi của một trong những di sản thế giới mới nhất được UNESCO công nhận nhé. 12 giờ, sau khi đã mắt với núi rừng hùng vĩ, uốn quanh bờ biển nên thơ, hãy nhận phòng khách sạn để nghỉ ngơi và ăn trưa, sạc đầy năng lượng sau một chặng đường dài khởi hành từ sáng sớm. 15 giờ, chinh phục pháo đài thần công Cát Bà. Nơi này được biết đến là cao điểm 177, vì đây là một khu di tích lịch sử, tọa lạc tại ngọn đồi cao 177 mét so với mực nước biển. Tại đây còn lưu giữ 2 khẩu pháo thần công, với khối lượng lên tới chục tấn, cũng như là hệ thống hầm và hào công sự, được xây dựng vào những năm 1940. Tại pháo thần công, du khách sẽ ngắm nhìn được toàn bộ đảo Cát Bà, với màu xanh của biển cả, dãy cát trắng trải dài, màu xanh ngát của cánh rừng, và những hòn đảo lớn nhỏ, nhấp nhô ngoài biển. Đây là lựa chọn tuyệt vời, để bạn ngắm nhìn hết được sự hoang sơ mà say đắm lòng người của Cát Bà. Vé vào tham quan là 80.000 đồng, còn nếu bạn muốn trải nghiệm xe điện để di chuyển, là 50.000 đồng một lượt, và sử dụng ống nhòm là 5.000 đồng. 16 giờ 30, vui chơi tại bãi tắm xinh đẹp trên đảo Cát Bà. Bãi tắm Cát Cò được đánh giá là tuyệt tác của tạo hóa, với dòng nước xanh ngắt, vách núi bao quanh, không khí trong lành. Lắng nghe tiếng sóng rì rào, thả mình vào lòng biển xanh, sẽ là những trải nghiệm khiến bao du khách bị mê hoặc. Có cả một câu chuyện truyền thuyết, gắn liền với cái tên rất mộc mạc, bãi tắm Cát Cò. Từ thuở hồng hoang, các tiên nữ trên thiên đình đã hóa thân thành những đàn cò trắng, hạ phàm để thưởng ngoạn vẻ đẹp nơi đây. Ngày nay, Cát Cò vẫn giữ được sự thuần khiết, hoang sơ, và trở thành điểm du lịch Hải Phòng nổi tiếng. 3 bãi tắm Cát Cò được nối liền với nhau bởi một cây cầu gỗ dài men theo triền núi. Đứng ở trên cầu, du khách có thể phóng tầm mắt toàn cảnh, ngắm nhìn bãi tắm, mây trời, nước non tuyệt đẹp, tựa như lạc vào cõi tiên. Chính nét đẹp hoang sơ, tinh khôi vốn có của vùng biển này đã tạo nên sức cuốn hút kỳ diệu đối với du khách trong và ngoài nước. Cả 3 bãi tắm ở đây đều được bao quanh bởi những triền núi xanh ngắt, gió thoảng nhẹ nhẹ và nước biển xanh trong. Còn gì tuyệt vời hơn khi được thả mình vào dòng nước mát lạnh và tận hưởng những đợt sóng dịu êm vỗ về. Đến với bãi tắm này, du khách không chỉ được chiêm ngưỡng cảnh sắc tuyệt đẹp, hữu tình, mà còn dễ dàng lựa chọn dịch vụ lưu trú hàng đầu. Nơi đây có rất nhiều khách sạn chất lượng, hứa hẹn sẽ mang đến những trải nghiệm hoàn hảo, cùng phút giây nghỉ dưỡng tuyệt vời cho mọi du khách. Bãi tắm chia làm 3 khu vực chính, với các tên gọi Cát Cò 1, Cát Cò 2 và Cát Cò 3. Bởi vậy, có không ít du khách thắc mắc bãi tắm Cát Cò nào đẹp nhất. Câu trả lời là mỗi bãi tắm mang nét đẹp riêng, du khách có thể trải nghiệm từng bãi tắm để cảm nhận. Cát Cò 1 là bãi tắm rộng nhất trong 3 bãi tắm. Nơi đây đặc biệt phù hợp với những ai yêu thích sự sôi động, nhộn nhịp. Bãi tắm này lúc nào cũng rất đông khách tắm biển. Nước biển trong xanh, mát lành khiến bất kỳ ai cũng không thể cưỡng lại mà chỉ muốn ngay lập tức hòa mình vào biển trời nơi đây. Khác với vẻ sôi động của Cát Cò 1, Cát Cò 2 lại toát lên vẻ đẹp tĩnh lặng và thanh bình. Nơi đây là sự lựa chọn lý tưởng cho những du khách ưa thích không gian yên bình. Là một trong top những bãi biển Hải Phòng đẹp nhất Đông Nam Á, Cát Cò 2 khiến du khách say đắm bởi khung cảnh núi non trùng điệp, bãi cát trắng mịn, tiếng sóng rì rào. Tới đây chỉ cần hít hà bầu không khí trong lành của biển cả, du khách như xua tan được bao mệt mỏi và áp lực nơi tâm hồn. Là bãi tắm mới nhất, hiện đại nhất tại biển Cát Cò. Cát Cò 3 sâu hơn, sóng lớn hơn 2 bãi tắm còn lại nên rất thích hợp cho những tín đồ ưa mạo hiểm. Nếu bạn băn khoăn Cát Bà có gì chơi thì hãy đến ngay Cát Cò 3. Nơi đây với nhiều hoạt động vui chơi hấp dẫn sẽ đem đến trải nghiệm vô cùng thú vị cho du khách. Đó là chèo thuyền kayak hay các trò chơi cảm giác mạnh như cưỡi phao chuối, mô tô nước, lướt ván. Ngoài ra,
du khách có thể đi bộ trên đỉnh vách đá để phóng tầm nhìn ra Vịnh Lan Hạ cũng như chụp những bức ảnh cực chất. Ngày 2, tham quan Vịnh Lan Hạ, mua đặc sản tại chợ Cát Bà trước khi về. 5 giờ 30, ngắm bình minh trên di sản thế giới mới nhất tại Việt Nam. Vịnh Lan Hạ Cát Bà được yêu thích bởi vẻ đẹp hoang sơ, yên bình, với nhiều hòn đảo lớn nhỏ mang dáng hình và nét đẹp khác nhau. Đến thăm Vịnh Lan Hạ, du khách sẽ được trải nghiệm cảm giác hòa mình vào thiên nhiên, khám phá cuộc sống thường nhật của ngư dân bản địa. Vịnh Lan Hạ Cát Bà có diện tích hơn 7.000 m², với rất nhiều những hòn đảo lớn nhỏ, nằm về phía đông của đảo Cát Bà và phía nam của Vịnh Hạ Long. Với vẻ đẹp hoang sơ, sinh động của những bãi tắm chưa được khai thác nhiều, Vịnh Lan Hạ đang là điểm đến hấp dẫn các tín đồ du lịch. Ghé thăm Vịnh Lan Hạ, du khách sẽ được tham gia các hoạt động vui chơi trên biển, khám phá cuộc sống của các làng chài nơi đây. Bình minh trên Vịnh Lan Hạ là một trong những khoảnh khắc đắt giá nhất mà ai cũng muốn ngắm nhìn. Khi mặt trời vừa hé mở những tia nắng đầu tiên, một không gian xanh ngắt tĩnh lặng của biển khiến con người ta thư thái, dễ chịu. Tour Vịnh Lan Hạ nửa ngày bắt đầu từ sáng sớm, bạn sẽ được ngắm bình minh, dùng bữa sáng trên du thuyền, tham gia nhiều hoạt động thú vị. Với chi phí khoảng 380.000 đồng, tour tham quan vịnh bao gồm xe đưa đón tại khách sạn trung tâm Cát Bà, du thuyền ra vịnh, bữa sáng ngắm bình minh trên du thuyền, hướng dẫn viên chuyên nghiệp, vé thuyền kayak và tắm biển, vé tham quan Vịnh Lan Hạ, khăn tắm, nước ngọt tắm tráng trên du thuyền, bảo hiểm hành khách. Lịch trình tour ngắm bình minh trên Vịnh Lan Hạ. 5 giờ 45, xe buýt và hướng dẫn viên đón quý khách từ khách sạn trung tâm thị trấn Cát Bà ra bến Bèo, bắt đầu tour ngắm bình minh trên Vịnh Lan Hạ. 6 giờ, lên du thuyền trong sự chào đón nhiệt tình của đội ngũ nhân viên du thuyền. Bạn sẽ được đi qua làng chài Cái Bèo, lắng nghe những âm thanh sôi động của người dân làng chài vào sớm mai. Sau đó sẽ thưởng thức bữa sáng được chuẩn bị chu đáo. Vừa ăn sáng vừa tận hưởng không khí trong lành của Vịnh Lan Hạ vào sáng sớm, du thuyền đưa quý khách len lỏi qua những tảng núi đá vôi. 7 giờ, tham gia chèo kayak tại hang Luồn, là một trong những hang động đẹp trên Vịnh Lan Hạ. Chèo kayak xuyên qua hang sẽ đem đến một trải nghiệm thú vị cho du khách. 7 giờ 45, tiếp theo, du khách được tắm vịnh, đắm mình trong làn nước trong xanh trên Vịnh Lan Hạ. 8 giờ 30, quý khách quay trở lại tàu, thư giãn trên những ghế nằm tại khu vực tầng 2, tầng 3. Nhớ lưu giữ những bức ảnh bình minh tuyệt đẹp trên Vịnh Lan Hạ bạn nhé. 9 giờ, du thuyền cập bến, sẽ có xe đưa quý khách quay trở về khách sạn. Kết thúc chương trình tour. Để tham khảo kỹ hơn về hành trình khám phá Vịnh Lan Hạ xinh đẹp, các bạn hãy tìm kiếm từ khóa Vịnh Lan Hạ Driving 4K để xem video mình review chi tiết tour du lịch này nhé. 9 giờ 30, tham quan chợ Cát Bà và mua sắm đặc sản tại đây về làm quà. Chợ hải sản Cát Bà được ví như trái tim của cả thị trấn Cát Bà, bởi đây là thiên đường ẩm thực, mê đắm không biết bao chiếc bụng nhỏ, bụng to của người dân lẫn khách du lịch thập phương đổ về. Nếu xuất phát từ trung tâm thị trấn Cát Bà, bạn sẽ phải đi khoảng 300 m theo trục đường mùng 1 tháng 4, hướng ra vườn quốc gia Cát Bà. Chỉ cần đi thẳng là bạn có thể thấy điểm đến ngay trước mặt rồi. Hải sản tại chợ Cát Bà có đủ các loại, từ bình dân cho đến những loại đắt tiền, tất cả đều có đủ, tha hồ cho bạn lựa chọn. Đặc biệt, hải sản cung cấp ở đây đều đảm bảo được độ tươi sống, bởi chúng luôn được hỗ trợ những bình oxy, ngay sau khi được bắt vào bờ, cho tới lúc đem ra chợ bán. Người dân buôn bán ở đây chủ yếu là người dân địa phương, họ không những am hiểu về hải sản, mà lại còn nhiệt tình, thân thiện, luôn sẵn sàng giải đáp cho bạn những thắc mắc nữa cơ đấy. Bạn có thể tham khảo chất lượng và giá cả thoải mái, rồi đưa ra quyết định có nên mua hay không đều được nhé. Ngoài ra, các loại hải sản phơi khô như mực, cá chỉ vàng, cá bò hay cá ngựa sẽ có giá dao động dựa trên số lượng con, độ dày, thời gian phơi nắng, cũng như phấn nhiều hay ít. Tuy nhiên, có một mẹo hay mà Driving 4K sẽ tiết lộ để bạn ghi chép vào kinh nghiệm đi chợ hải sản Cát Bà, đó là những con mực nhỉnh hơn bàn tay, có mình dày và phấn trắng, thì đảm bảo sẽ ngọt thịt và thơm lắm nhé. Chưa dừng lại ở đó, hải sản ở chợ được bán trong ngày sau khi đánh bắt nên về độ tươi ngon thì bạn có thể yên tâm. Nếu di chuyển bằng phương tiện cá nhân và muốn mua các loại hải sản tươi sống như cua, ghẹ, bề bề hay chả mực, thì các bạn có thể đóng đá và thùng xốp ngay tại các quầy hàng trong chợ nhé.
10 giờ 30, về lại khách sạn, dọn dẹp hành lý và nghỉ ngơi trước khi về. Có một gợi ý nhỏ, nếu bạn không muốn về vào buổi trưa, thì có thể liên hệ lễ tân khách sạn để dùng phòng thêm 1-2 tiếng. Đa phần khách sạn sẽ hỗ trợ khách sử dụng miễn phí tới 14 giờ, hoặc chỉ thu thêm một chút phụ phí. 14 giờ, trả phòng và di chuyển tới bến phà Cái Viềng, để về lại thành phố Hải Phòng. 16 giờ, lên chuyến tàu cuối ngày từ ga Hải Phòng về ga Hà Nội. Kết thúc hành trình du lịch Cát Bà 2 ngày 1 đêm. Qua những gợi ý trên đây, hy vọng rằng bạn đã có cho mình một lịch trình cho chuyến du lịch Cát Bà 2 ngày 1 đêm của mình. Chúc bạn sẽ có được một chuyến đi trọn vẹn để khám phá hết những điều kỳ vĩ của thiên nhiên Việt Nam. Vậy thì còn chờ gì mà bạn không chia sẻ video này tới những người bạn của mình để lên kế hoạch đi du lịch Cát Bà ngay nào. Và đừng quên bấm nút đăng ký để xem thêm nhiều video du lịch Việt Nam của Driving 4K nhé. Hẹn gặp lại ở những hành trình tiếp theo.